Trong những năm gần đây, người ngoài hành tinh và các chủ đề liên quan đến UFO thường được thấy xuất hiện rất nhiều trên báo chí. Có nhiều nguồn tin khả tín từ những người trong cuộc cho biết, không chỉ có ít nhất 18 người ngoài hành tinh đang làm việc chặt chẽ với chính phủ Mỹ tại khu vực 51, mà nhiều đời Tổng thống đã từng nhìn thấy UFO, thậm chí một số đã được trực tiếp giao tiếp với người ngoài hành tinh. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về UFO, người ngoài hành tinh, và các cuộc tiếp xúc với các Tổng thống Mỹ. Tiến sĩ Boy Bushman là một nhà khoa học trong lĩnh vực hàng không vũ trụ. Ông từng làm việc trong khu vực bí ẩn 51. Khu vực này được cho là nơi bảo quản xác ướp của những người ngoài hành tinh, cùng những mảnh vỡ của chiếc đĩa bay đã rơi xuống vùng Roswell thuộc New Mexico vào năm 1947. Trong một đoạn clip vào năm 2014, không lâu trước thời điểm qua đời, ông đã hé lộ rất nhiều bí mật về khu vực này. Ông cho biết, công việc chính của ông là biến đổi công nghệ của người ngoài hành tinh để sử dụng cho quân đội Mỹ. Ông nói mình từng nói chuyện với người ngoài hành tinh, đồng thời cung cấp một số bức ảnh làm bằng chứng. Bushman tuyên bố, những người ngoài hành tinh đang làm việc trong khu vực 51, căn cứ quân sự tuyệt mật của Mỹ. Họ đến từ một hành tinh có tên gọi là Quintamnia, cách trái đất đến 68 năm ánh sáng, tức khoảng 646.000 tỷ km. Phi thuyền hình đĩa bay của họ có đường kính 11,8 mét. Với sự phát triển vượt bậc về công nghệ, phi thuyền của họ có thể đến trái đất chỉ trong vòng 45 năm. Nhóm của họ hiện có ít nhất 18 người đang làm việc cho chính phủ Mỹ. Một người trong đó đã 250 tuổi. Về ngoại hình, Bushman nói rằng những người ngoài hành tinh này cao khoảng 130 đến 150 cm. Họ có ngón tay dài, gấp 30% so với tay người. Chân 5 ngón, kết lại bằng màng. Khu vực 51 nằm trên hoang mạc Nevada, cách Las Vegas chừng 130 km, được xem là nơi có mức độ an ninh cao nhất trong khu vực. Nơi đây có rất nhiều máy bay trinh sát U-2 hoạt động, và là nơi thử nghiệm máy bay tàng hình của chính phủ Mỹ. Tại đây, chính phủ Hoa Kỳ đã ký kết một thỏa thuận bí mật với người ngoài hành tinh. Không chỉ vậy, các báo cáo công khai còn cho biết, nhiều Tổng thống Hoa Kỳ đã từng chứng kiến người ngoài hành tinh và UFO, và đây không phải là điều bí mật. Theo một bài báo trên tờ New York Post, Larry Holcombe là một tác giả có bề dày 50 năm nghiên cứu UFO. Ông đã viết một cuốn sách với tiêu đề Các đời Tổng thống và UFO, chương lịch sử bí mật từ Franklin Roosevelt tới Barack Obama. Trong đó ông kể lại các vụ chạm trán với UFO của nhiều đời Tổng thống Mỹ. Các thông tin được đưa ra trong cuốn sách được dựa trên các lời kể của các nhân chứng, các cuộc phỏng vấn, cộng với các tài liệu rò rỉ được xác thực. Cuốn sách viết rằng, vào tháng 10 năm 1969, bên ngoài một cuộc họp ở Lion Club International tại Leary thuộc bang Georgia, Tổng thống Jimmy Carter và một số người khác đã nhìn thấy một ánh sáng kỳ lạ ở bầu trời phía Tây. Tổng thống Carter sau này có kể lại rằng, khi đó có một người nói, hãy nhìn về hướng Tây kia. Ông làm theo, và nhìn thấy một nguồn ánh sáng trắng chói lòa. Nguồn sáng này đến gần chỗ ông rồi dừng lại, sau đó đột nhiên chuyển sang màu xanh dương, rồi sang đỏ, sau đó trở lại màu trắng. Tổng thống Carter nghĩ đó là UFO, nhưng không tin có người ngoài hành tinh trong đó. Đối với các chuyên gia UFO, Ronald Reagan có lẽ là vị Tổng thống Mỹ công khai ủng hộ sự tồn tại của UFO và người ngoài hành tinh nhiều nhất trong lịch sử. Holcombe viết trong cuốn sách, năm 1974, khi còn làm thống đốc bang California, trên một chuyến bay, Reagan và những người khác đã trông thấy một luồng ánh sáng đột nhiên phóng lên bầu trời ở vận tốc cao tại góc nghiêng 45 độ. Nhiều năm sau, Bill Pater, phi công trên chuyến bay lúc đó đã được hỏi liệu ông nghĩ Tổng thống Reagan có tin tưởng vào UFO hay không thì ông phản hồi rằng, làm sao ông ấy có thể không tin, sau khi chúng tôi đã tận mắt chứng kiến vào đêm hôm đó. Cuốn sách cũng nói rằng, Tổng thống Reagan có một sự hứng thú rất lớn với các UFO, đến nỗi cấp dưới của ông đã phải rất nỗ lực để giúp kìm hãm sở thích này. Cuốn sách cũng trích dẫn một câu chuyện của nữ diễn viên Shirley MacLaine, mà bản thân cô được nghe kể từ nữ diễn viên hài nổi tiếng Lucille Ball. Trên đường đến một bữa tiệc, chiếc xe chở Tổng thống Reagan và phu nhân Nancy đã bị chặn lại bởi một UFO trên mặt đất. Sau đó, một người ngoài hành tinh bước ra khỏi phi thuyền và trao đổi với Tổng thống Reagan thông qua thần giao cách cảm. Người ngoài hành tinh để lại cho ông một thông điệp: hãy rời khỏi làng giải trí và tham gia chính trường.
Theo lời kể của hai nhân chứng tham dự bữa tiệc hôm đó là Bo và Steve Allen, khi Reagan và vợ xuất hiện tại bữa tiệc tối hôm đó, họ trông có vẻ run rẩy. Reagan chia sẻ, ông đã chạm trán với một UFO. Câu nói, hãy rời khỏi làng giải trí và tham gia chính trường, quả thật rất đỗi kỳ lạ, bởi ngay trước khi tham gia chính trường, ông từng là diễn viên điện ảnh và truyền hình. Tuy nhiên, Reagan không phải là vị tổng thống Mỹ duy nhất tin vào sự tồn tại của UFO. Theo một cựu cố vấn của Lầu Năm Góc có tên Timothy Good, cựu Tổng thống Hoa Kỳ Dwight Eisenhower từng có 3 cuộc họp bí mật với sinh vật ngoài hành tinh. Ông Good đã xác nhận, vào năm 1954, Tổng thống thứ 34 của Hoa Kỳ đã gặp gỡ nhiều người ngoài hành tinh tại một căn cứ không quân ở New Mexico. Eisenhower và các quan chức FBI khác được cho là đã lên kế hoạch các cuộc gặp với người ngoài hành tinh bằng cách gửi đi các thông điệp thần giao cách cảm. Tổng cộng có 3 cuộc họp khác nhau đã được tổ chức tại cơ sở không quân Holloman, và tất nhiên, có rất nhiều nhân chứng khi đó. Cuốn sách của Horncombe cũng trích dẫn một tài liệu bị rò rỉ vào năm 1942. Tài liệu đề cập đến một cuộc trò chuyện giữa Đại tướng George Marshall với Tổng thống Franklin Roosevelt. Trong buổi trò chuyện, khi thảo luận về việc chứng kiến một vài máy bay bí ẩn, vị đại tướng này nói, chúng không phải từ trái đất, và theo các nguồn tin tình báo bí mật, nhiều khả năng chúng có nguồn gốc từ bên ngoài vũ trụ. Thậm chí đáng ngạc nhiên hơn là, người ngoài hành tinh có thể đóng một phần vai trò trong bí ẩn thế kỷ, vụ ám sát Tổng thống John Kennedy. Tổng thống Kennedy được cho là đã yêu cầu cho xem các dữ liệu UFO từ CIA, bởi ông có một mối quan ngại lớn rằng các UFO có thể bị Mỹ hoặc Liên Xô nhầm lẫn với một vụ tấn công hạt nhân, và ông được cho là đã thảo luận vấn đề này với lãnh đạo Liên Xô lúc đó là Nikita Khrushchev. Bởi cụm từ làm ướt làm mã mật của Liên Xô cho từ ám sát, Horncombe cho rằng nó có thể đang ám chỉ một âm mưu ám sát Kennedy. Có nguyên nhân khả thi nào không? Có thể, bởi Kennedy đang cân nhắc việc công bố với thế giới rằng người ngoài hành tinh thật sự tồn tại. Những câu chuyện được viết trong cuốn sách thật đáng tò mò. Tuy nhiên, Horncombe cũng lưu ý rằng vẫn còn tồn tại một số tranh cãi xoay quanh nó. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hãy nhấn đăng ký kênh, like và share nếu thấy thú vị.